Hello, xin chào mọi người. Và trong video này mình sẽ hướng dẫn cho mọi người 5 cách xác định xu hướng hiện tại của thị trường. Kể cả người mới chúng ta cũng có thể hiểu được và chúng ta cũng có thể xác định được. Và mọi người có thể thấy là trong một khoảng thời gian mình có kẹp hai cái đầu ở đây, hai gạch dọc ở đây, thì đôi khi với những anh chị mới chúng ta cũng khó xác định được xu hướng hiện tại của thị trường là như thế nào. Có thể cho là tăng, cũng có thể là cho là giảm, đúng không ạ? Và trong tăng thì có giảm, trong giảm thì có tăng. Vậy thì cụ thể hơn là xu hướng hiện tại nó đang đi như nào và nó còn tăng nữa hay không và bao giờ thì nó quay đầu, thì chúng ta sẽ tìm hiểu trong 5 cách này nhé. Rồi đến với cách đầu tiên chính là sử dụng mô hình nến đỉnh cộng đáy đi cùng chiều. Nghĩa là sao? Nghĩa là trong một cái xu hướng để nó hình thành được một xu hướng tăng hay giảm thì nó đảm bảo phải có đủ yếu tố, đó là đỉnh và đáy phải cùng tăng hoặc cùng giảm với nhau thì mới được xác định đó là một xu hướng. Còn nếu không, nó vi phạm một trong hai điều kiện này thôi thì nó không được tính là một xu hướng tăng hay một xu hướng giảm mới. Mọi người có thể để ý ở đây, khi mà xu hướng giảm thì rõ ràng là đỉnh sau thì thấp hơn đỉnh trước và đáy sau cũng thấp hơn đáy trước. Đỉnh sau thấp hơn đỉnh trước và đáy sau thấp hơn đỉnh trước, đáy trước. Nhưng cho đến điểm ở này thì mọi người có thể thấy là đáy sau, đỉnh sau vẫn thấp hơn đỉnh trước nhưng đáy sau lại cao dần lên, thì đây không được gọi là xu hướng giảm nữa. Khi nào mà cái đáy này nó tạo thấp hơn so với đáy này thì nó mới xác nhận là xu hướng giảm tiếp. Còn khi mà đã tăng cao hơn như vậy rồi thì đây không được gọi là một xu hướng giảm, mà chúng ta có thể gọi đó là một xu hướng đi ngang hoặc là sideways, hoặc thậm chí có thể được gọi là một con tam giác cũng được. Đó, rồi cho đến khi mà xu hướng tăng cũng vậy. Mọi người có thể thấy là gì ạ? Xu hướng tăng là chúng ta có đáy sau cao đáy trước, đỉnh sau cao hơn đỉnh trước. Đó, đáy sau cao dần. Nhưng rõ ràng là gì ạ? Với cái đáy này cao hơn đáy trước nhưng đỉnh nó tạo lên nó lại không vượt qua được đáy ở đây thì đây không được gọi là một xu hướng tăng. Đó, đây chỉ là một cái xu hướng điều chỉnh bình thường hoặc là đi điều chỉnh hay là tích lũy sideways. Mọi người có thể thấy ở đây cho đến điểm chỗ này bắt đầu đỉnh sau mới cao hơn đỉnh trước và tạo ra đáy sau cao hơn đáy trước thì đây mới được là xu hướng tăng và tiếp tục đang là xu hướng tăng thị trường. Thế thì nhìn vào cái góc ở cuối cùng này, chúng ta sẽ zoom nhỏ hơn nhé để xem là xu hướng hiện tại thị trường nó đi như thế nào. Mọi người có thể nhìn vào đây là rõ ràng là đáy đỉnh sau đang thấp hơn đỉnh trước mà cái đáy sau này lại đang cao dần. Thế thì nếu chúng ta vẽ hai cái đường trend ở đây ra thì mọi người có thể thấy là nó không hề có xu hướng rõ ràng, mà ở đây nó đang đi tích lũy, có thể là một vùng sideways hoặc có thể là một vùng tam giác. Thì trong cái vùng này chúng ta sẽ phải canh khi nào nó phá được qua cái đỉnh ở đây thì nó tiếp tục tạo ra một xu hướng tăng mới, hoặc là nó tạo ra một phá được cái đáy ở đây thì nó sẽ xác định một xu hướng giảm mới. Lúc đó chúng ta có thể canh vào lệnh theo cái xu hướng mới mà nó vừa xác nhận xong. Đó là cách đầu tiên, rất là đơn giản đúng không nào? Chúng ta đến với cách thứ hai nhé. Rồi đến với cách thứ hai, đó chính là sử dụng trendline để xác định xu hướng. Rồi, đây là một cách mà mình thấy rất nhiều người hay dùng, kể cả những anh chị mới chúng ta cũng có thể dùng được. Đó là chúng ta sẽ dùng các cái đường chéo để chúng ta nối các đáy, các đỉnh với nhau để nó tạo ra một xu hướng. Đó, thế thì mọi người thấy là khi mà các đáy đang cao dần như vậy thì nó cũng đang thể hiện đây là một cái xu hướng đang tăng dần, đúng nào? Chúng ta có thể kẻ cái đường trendline ngược lại, và khi chúng ta thấy được là một cái xu hướng giảm nó bị break out qua khỏi cái vùng đỉnh hoặc đáy gần nhất tạo cái đường trendline đó thì nó cũng xác nhận đó là một cái xu hướng tăng mới hoặc là xu hướng giảm mới. Mình lấy ví dụ cho mọi người, ví dụ chúng ta kẻ cái đường trendline như vậy đó, thì khi mà chúng ta nối hai cái đỉnh với nhau, khi mà xu hướng break out qua cái vùng kháng cự ở cái vùng trendline ở đây thì mặc dù là nó phá rồi nhưng nó chưa xác nhận là xu hướng mới đâu nhá. Chúng ta phải chờ thêm một yếu tố nữa, đó là nó phải phá được qua cái đỉnh mà nó tạo ra cái đường trendline gần nhất ở chỗ này. Thì khi mà nó phá được cái đỉnh này rồi thì đến đây bắt đầu mới xác nhận là tăng theo xu hướng mới. Với góc nhìn này thì nó sẽ cho chúng ta một cái nhìn nó tổng quan hơn và nó nhìn được cả xu hướng trước đấy của nó. Với cách làm thứ hai này thì chúng ta sẽ có những cái điểm bảo lệnh nó sẽ an toàn hơn, bởi vì là gì? Nó đang tạo sang xu hướng mới và nó bắt đầu phá vỡ cả xu hướng giảm trước đó rồi. Còn với cách 1 thì chúng ta thấy là gì ạ? Nó chỉ xác định được là đây là một xu hướng tăng ngắn hạn, chứ còn nó chưa phá được xu hướng giảm dài hạn. Vậy thì khi chúng ta vào lệnh, chúng ta cũng phải cân nhắc cả cái xu hướng giảm dài hạn trước đó đã. Còn với cách làm thứ hai này, nó ưu việt hơn, đó là chúng ta xác định được là nó đã phá vỡ hẳn luôn cả cái xu hướng giảm trước đó rồi, và chúng ta việc chỉ cần gì ạ? Canh điều chỉnh hoặc có tín hiệu là chúng ta canh theo buy theo xu hướng thôi.
đúng nào. Và cách làm thứ hai thì nó sẽ có cái nhược điểm là chúng ta phải chờ nó lâu hơn, tại vì nó phải phá vỡ được xu hướng giảm trước đấy, sau đó nó mới xác nhận được, và như vậy thì đôi khi nó sẽ làm cho chúng ta mất cái điểm vào lệnh đẹp. Nhưng không sao cả, chúng ta sẽ quan trọng hơn cái việc đó là an toàn và xác định xu hướng, đúng nào. Đó thì đây là cách làm thứ hai. Chúng ta sẽ đến với cách thứ ba nhé. Đến với cách thứ ba, đó là chúng ta sẽ sử dụng hai đường MA để có thể xác định được xu hướng. Thì thế nào là dùng hai đường MA để xác định xu hướng? Chúng ta sẽ lấy ra hai đường MA, có thể là hai đường EMA cũng được, hoặc hai đường MA tùy mọi người sử dụng. Và với những khung lớn thì mình ở đây mình sẽ sử dụng là EMA 34 và EMA 389. Thì có thể mọi người đổi thành 50 100 hay là 40 80, hay thậm chí trong những khung nhỏ hơn mọi người sử dụng EMA 10 và EMA 20 cũng vẫn được, hay 100 200 cũng được, miễn sao chúng ta sẽ tạo ra một cái hai đường EMA và cái khoảng chênh lệch của nó đâu đó khoảng gap nhau khoảng tầm 50 thì chúng ta có thể là sử dụng được. Rồi, ở đây thì mọi người có thể thấy là chúng ta có đường EMA 34 là nó là đường màu xanh và EMA 89 là đường màu vàng, được chưa? Thì cái đường 34, cái đường càng nhỏ thì nó sẽ càng bám sát nến hơn, còn cái đường mà nó càng lớn thì nó càng xa nến hơn. Thế thì khi mà chúng ta thấy được cái đường EMA nhỏ hơn mà cắt xuống dưới đường EMA lớn hơn thì xu hướng nó sẽ thiên về là xu hướng giảm, cho đến khi mà thị trường nó quay ngược trở lại. Đó, đường EMA thấp hơn lại cắt lên trên đường EMA cao hơn thì xu hướng lúc đó thị trường nó thiên về tăng. Đó, thì đây sẽ là những cái cách xác định xu hướng mà nó dễ dàng nhất, và với chỉ báo thì chúng ta không cần phải vẽ gì cả, mở chỉ báo ra là chúng ta cũng có thể thấy được rồi. Tuy nhiên với cách làm này thì nó lại mang lại một cái nhược điểm, đó là cái chỉ báo nó luôn luôn bị đi sau nến, và cái độ trễ của nó làm cho cái xu hướng của chúng ta nhận biết nó bị chậm. Khi mà chúng ta nhận biết được xu hướng nó giảm thì nó đã giảm trước đó một khoảng thời gian rồi, và chúng ta phải chờ đợi khi mà thị trường điều chỉnh ngược lại thì chúng ta mới có thể vào lệnh được. Thì cách làm này nó mang lại yếu tố an toàn, nhưng cái điểm vào lệnh của nó thì lại không đẹp, nên chúng ta chỉ sử dụng cách này để nhìn xu hướng thôi nhé. Còn giờ chúng ta sẽ sang đến cách thứ tư. Rồi sang đến cách thứ tư thì chúng ta sẽ sử dụng một cái chỉ báo khác, đó là chỉ báo Bollinger Band để xác định xu hướng. Thì với cái chỉ báo Bollinger Band này, chúng ta bật lên chúng ta sẽ thấy được khá là rõ ràng những cái vùng mà khi mà Bollinger Band nó bị phình to ra như vậy thì đó là lúc mà xu hướng nó đang mở rộng. Đó, và chúng ta chỉ cần nhìn theo hướng nến thôi, chúng ta có thể biết được là xu hướng đang giảm hay là đang tăng. Ngoài ra thì chúng ta có thể biết được những cái vùng sideways rất là rõ ràng khi mà Bollinger Band nó bị thắt nút cổ chai lại, như cái vùng này chẳng hạn, hay như cái vùng này chúng ta thấy là Bollinger Band nó thắt nút cổ chai và nó đi ngang, hay những cái vùng như này thì đây là những lúc mà thị trường không có xu hướng hoặc đi sideways. Hay đến cái hiện tại chỗ này cũng vậy, lúc đó chúng ta nãy chúng ta vừa nhìn thấy xem đúng không ạ, mình đã kể cho mọi người hai cái đường trendline ở đây và rõ ràng là xu hướng nó không rõ ràng, nó tích lũy tam giác, thì Bollinger Band nó cũng đang bị co lại và nó thắt nút cổ chai. Còn những cái đoạn nó phình to như vậy thì là những lúc mà thị trường nó thể hiện xu hướng đang tăng hay đang giảm. Đó, thì chúng ta dựa vào cái Bollinger Band này cũng có thể xác định được xu hướng của thị trường hiện tại nó đi như thế nào, và dựa vào đó chúng ta tìm những cái điểm vào lệnh. Tuy nhiên với Bollinger Band thì nó cũng bị giống như hai đường EMA vừa nãy, đó là gì, cái độ trễ của nó cũng sẽ luôn luôn đi sau nến. Thế nên đôi khi là gì, nó mở rộng band đi khoảng một vài cây nến rồi chúng ta mới xác nhận được nó là xu hướng tăng, hoặc là nó co lại thắt nút cổ chai lại khoảng một vài cây nến rồi chúng ta mới thấy được là nó đi sideways. Thế nên với Bollinger Band cũng chỉ là dự báo để chúng ta xác định được xu hướng thôi, còn điểm vào lệnh chúng ta vẫn phải sử dụng những cái vùng kháng cự hỗ trợ hay là những công cụ khác, hoặc là những mô hình nến để chúng ta vào lệnh nhé. Đó là cách thứ tư. Chúng ta sẽ đến với cách cuối cùng. Đến với cách cuối cùng đó chính là sử dụng sóng Elliott để xác định xu hướng. Thì đây là một công cụ mà được sử dụng rất phổ biến ở trong tất cả các thị trường như là chứng khoán, hay là thị trường cổ phiếu, hay là thị trường Bitcoin, hay là thị trường Forex, thì đều sử dụng công cụ này. Tuy nhiên công cụ này thì nó có độ phức tạp nhất định, thế nên mình sẽ chia sẻ một cách ngắn gọn thôi. Nếu anh chị nào mà thực sự đam mê công cụ này thì phải học rất nhiều chúng ta mới có thể xác định được. Thì với công cụ sóng Elliott này nó sẽ cho chúng ta biết được là trong con sóng tăng này nó có mấy nhịp, và khi nó kết thúc nhịp rồi thì đâu là điểm đảo chiều của nó. Mình lấy ví dụ như đây là một cái nhịp 1, 2, 3, 4 và 5. Sau khi kết thúc cái nhịp 5 này rồi thì kiểu gì nó cũng sẽ có những nhịp điều chỉnh giảm. Đó, và chúng ta dựa vào những công cụ như là Fibonacci thì chúng ta có thể đoán được. Hay ví dụ như cái nhịp giảm ở đây đi, chúng ta cũng có thể vẽ là 1, 2, 3, 4 và 5, đủ 5 nhịp sóng trong sóng đẩy rồi thì nó cần phải điều chỉnh lên một nhịp ABC, và dựa vào những cái nhịp này chúng ta sử dụng cả Fibonacci kết hợp nữa
chúng ta có thể đoán được tại cái vùng điểm này là cái điểm quay đầu, và khi mà thị trường đã đủ sóng rồi thì kiểu gì nó cũng sẽ quay đầu thôi, và chúng ta có thể bắt được những nhịp đảo chiều rất là rõ ràng. Còn nếu trong trường hợp mà thị trường nó chưa đủ sóng, giả sử nó mới chỉ đến con 3 này thôi chẳng hạn, nó chưa có đủ nhịp sóng 5, thì chúng ta có thể thấy là như vậy thì kể cả cái nhịp này nó có tăng thì kiểu gì nó cũng phải xuống thêm một nhịp nữa để nó hoàn thành nốt con sóng 5. Mình chưa cần biết là sóng 5 này đi tới đâu, nhưng kiểu gì cũng phải xuống. Vậy thì chúng ta sẽ ưu tiên cho việc là canh sell chứ không phải là cái canh buy. Hay ví dụ như cái nhịp này nó rõ ràng là chúng ta thấy được là gì ạ? 1, 2, 3, 4 và 5. Cho nên mọi người mình dùng nhầm. Đây ạ, dùng nhịp này. 1, 2, 3, 4 và 5. Như vậy đã đủ 5 nhịp rồi, đúng không ạ? Trong cái nhịp 5 này thì có đang thiếu một con sóng nữa. Có thể con này nằm ở đây, hụt, hoặc là có thể lên một nhịp nữa. Thế thì giả sử nó kết thúc ở đây rồi đi, thì có phải là chúng ta tìm điểm chúng ta sell không? Và khi nó test lại hai đỉnh như vậy thì đây là cái điểm bảo lệnh chúng ta sẽ khá là an toàn. Mặc dù rõ ràng nó xác nhận là xu hướng tăng tiếp rồi, nhưng khi mà chúng ta xác định được sóng Elliott, nó sẽ cho chúng ta biết được là con sóng đó còn tăng được hay không và nó đủ sóng hay chưa. Nếu nó đủ rồi chúng ta cứ mạnh dạn sell, kể cả nó có xác định xu hướng mới hay như thế nào chăng nữa, chúng ta vẫn có thể sell vào lệnh được, chúng ta vẫn có thể đánh đảo chiều được. Thì đó là cái công cụ rất là hay với sóng Elliott, nhưng cái độ phức tạp của nó thì nó khá phức tạp và chúng ta phải dành thời gian học với nó, nghiên cứu nó rất nhiều, chúng ta mới có thể vẽ được sóng như thế nào. Thì trên đây là 5 cách để chúng ta có thể sử dụng, và mỗi một người mới cũng có thể sử dụng được để chúng ta có thể giao dịch được với thị trường, xác định được xu hướng để chúng ta tìm điểm entry vào lệnh, làm sao để tối ưu cái plan của chúng ta nó cùng xu hướng, nó sẽ an toàn hơn cái việc chúng ta đánh ngược xu hướng, và từ đó chúng ta sẽ tìm những cái điểm vào lệnh làm sao để SL hay TP là tối ưu nhất đó. Và 5 cách này là 5 cách mà mình đúc kết từ những kinh nghiệm của mình đưa ra. Tuy nhiên sẽ còn rất nhiều cách phức tạp khác nữa, nhưng đây là 5 cách cơ bản nhất để có thể giúp tất cả mọi người. Nếu như mọi người cảm thấy video này hữu ích thì tặng cho mình một like và chia sẻ video này của mình, đăng ký kênh để nhận được video mới nhất nhé. Xin chào mọi người và chúc mọi người một ngày tốt lành.